Cuộc sống vô thường ai biết được ngày mai ra sao. Cuộc sống vô thường nên khuyên người đừng tham sân si. Tập sống từ bi mang tình thương sớt chia cho người. Lối chánh thiện duyên mong ai đừng vội quên hương đi. Hãy cố xua tan bao giận hờn còn dương tâm trí. Sống cho chan hòa đừng chấp đời chấp người mê si. Cuộc sống vô thường nên cứ kệ đừng lo hơn thua. Cuộc sống vô thường tâm an nhàn là hơn ai ơi. Một phút bình an hơn lời danh thú vui trong đời. Cố chấp hại thân chê bai người được chi hỡi ai. Nghĩ đến tương lai khi cuộc đời còn bao thay đổi. Chớ gieo thêm sầu, gieo thêm phiền cho người, cho ta. Nhân sinh kiếp sống thăng trầm. Nhân sinh đâu dễ tương tầm. Nhẹ nhàng từ tâm trao tâm quan hỷ cho đẹp lòng. Sống ở đời ai người không có lầm sai. Buông xuống u khỏe nhiều nhưng mà chưa đi được, phải nằm. Có lấy có nhưng mà chạm xua bom ổn PT gửi là thăm anh em PT, cảm ơn anh em PT rất nhiều. Đấy, còn nằm. Đây, hai ông bà lớn tuổi hết rồi. Nhân sinh kiếp sống vô thường. Nhân sinh sinh tử khôn lường. Nhìn đời phù du bao nhiêu cay đắng ta nào ngờ. Giờ còn lại chỉ ra đi tay trắng trong bụi mờ. Chớ hững hờ cho đời vơi bớt niềm đau. Kiếp sống vô thường ta hãy sống vì nhau. Chớ hững hờ cho đời chơi